vừa phục hồi mà nó vừa chị mụn á. Da em đỏ lắm. Em đừng gồng á, em thả lỏng ra đi. Em gồng khó lấy à.
Ngoài đang mưa to đúng không? Mình lấy qua đây chị xem. Mọi người khó lấy lắm ấy nha. Phải cố gắng tí.